Chào bạn, có một khán giả có bí mình nói về hậu tổ của phương Tây. Trong tình nghĩa của mình, hậu tổ là những ngày tinh hoa có thể đoàn kết một nhóm ngày giữa trên tâm lý trao đổi. Cụ thể là có thể cung cấp lợi ích cho người ta, cho nên được người ta đi theo. Và mình từng có nói rằng tầng lớp thống trị của Việt Nam trong ngày xưa chính là những hậu tổ có làm thương mại trên biển. Và nhắc đến tầng lớp thống trị của phương Tây, nếu là trong ngày xưa thì chắc chắn là chỉ những quý tộc trong chế độ phong kiến. Còn nếu là vào bây giờ, tại vì trong chế độ của phương Tây, chính quyền là mở cửa cho mỗi người. Ai nào có được người dân bầu cử ra thì ai nấy có thể nhập vào chính phủ. Không có một tầng lớp thống trị cố định, nhưng mà có một nhận thức mà đa số người đều sẽ đồng ý rằng trong xã hội phương Tây có một nhóm người chủ lưu có thể quyết định xu hướng chính sách của chính phủ, cho nên họ có thể được coi là tầng lớp thống trị thực tế. Họ là bourgeoisie. Trong tiếng Việt, bourgeoisie được phiên dịch thành giai cấp tư sản, nhưng mà trong tiếng Anh, tra Google thì có thể biết rồi, đó có hai ý nghĩa. Một là người trung lưu, hai là giai cấp tư sản. Thưa quý vị, mình tin rằng đa số người đều sẽ đồng ý người trung lưu không bằng với giai cấp tư sản. Một người không có tư sản nhiều vẫn có thể làm người trung lưu. Vì tránh sự hiểu lầm, xin để mình trực tiếp nói bourgeoisie trong video hôm nay. Sở dĩ bourgeoisie có thể được coi là tầng lớp thống trị thực tế của phương Tây là vì trên học thuật có một ý kiến cho rằng sở dĩ nước Đức phát động chiến tranh thế giới thứ nhất và thứ hai chính là vì bourgeoisie của nước Đức không thể kiểm soát chính quyền, và sở dĩ nước Nga có cách mạng cộng sản là vì bourgeoisie của nước Nga thiếu phát triển. Vì vậy, trong phương Tây có một nhận thức cho rằng sự phát triển của bourgeoisie trực tiếp liên quan đến sự ổn định chính trị. Trong video hôm nay, mình sẽ giải thích bản sắc của bourgeoisie là gì, tại sao họ có xuất hiện và vai trò của họ trong lịch sử là gì. Thưa quý vị, chúng ta biết rằng cái mà gọi là phương Tây vốn là chỉ Tây Âu, sau đó bao gồm nước Mỹ và Canada. Lịch sử của Tây Âu là bắt đầu từ thời đại phong kiến vào thế kỷ 6. Trước khi đó, xã hội của Tây Âu là có nhiều bộ lạc nho nhỏ tồn tại, không có quốc gia. Chế độ phong kiến là một kết quả cuộc di dân bộ lạc German từ Đông Âu sang Tây Âu. Đến đến đây, có lẽ sẽ có người thắc mắc rằng thế những man di là ai và người bản xứ của Tây Âu là ai? Rất là tình cờ có một khán giả có ý mình nói về các bộ tộc Slavic, Celtic và Germanic. Sự liên quan của họ là như thế nào? Trước khi họ bị La Mã hóa là như thế nào? Đầu tiên, họ đều là thuộc về ngữ hệ Ấn Âu. Nguồn gốc của ngữ hệ Ấn Âu là ở đâu? Bây giờ chưa có một kết luận thống nhất. Có người thấy nó là ở Ukraine. Những người nói ngữ hệ Ấn Âu vốn là người dân du mục. Cái này là quan điểm đa số. Nhưng cũng có người thấy nó là ở Tiểu Á. Những người nói ngữ hệ Ấn Âu vốn là người dân nông nghiệp. Cái này là quan điểm thiểu số. Mấy bạn coi bản đồ này. Ngoài khu vực màu vàng và khu vực Thổ Nhĩ Kỳ ra, tất cả khu vực của châu Âu đều là khu vực của ngữ hệ Ấn Âu. Nhưng có lệ ngoại là ở khu vực màu đỏ này. Ở giữa nước Pháp và Tây Ban Nha, họ là nói tiếng Basque. Tiếng Basque không phải là ngữ hệ Ấn Âu, đó có thể đại diện ngôn ngữ của người bản xứ trước khi người dân Ấn Âu đi tới châu Âu. Nhưng mà người Basque cũng không phải là người đầu tiên đi tới châu Âu. Bây giờ ở Tây Âu có nhiều di tích cực thẹn, không có ai biết hậu duệ của họ là ai. Có lẽ họ có thể đại diện văn hóa nhân loại sớm nhất ở châu Âu, nhưng dù sao họ đã bị di dân khác thay thế. Thưa quý vị, sự đấu tranh của nhân loại rất thảm khốc. Những người để lại di tích cực thẹn, họ là sử dụng đồ đá, cho nên khi họ gặp mặt với di dân sử dụng đồ đồng, họ có thể bị thay thế rất nhanh. Nhưng mà nhân loại cũng sẽ không chỉ thảm sát nhau, những người khác biệt cũng có khả năng hòa bình đối xử nhau. Dù sao 6.000 năm trước, người dân Ấn Âu lần lượt di dân đến châu Âu. Trong bản đồ này, chúng ta có thể nhìn thấy ngôn ngữ của phương Bắc Tây Âu là thuộc về tiếng Germanic, phương Nam thì là thuộc về tiếng Romanic, còn ở bên lề của nước Anh thì là thuộc về tiếng Celtic. Tiếng Celtic có thể đại diện nhóm người Ấn Âu đầu tiên đi tới Tây Âu, nhưng mà sau đó họ bị các bộ lạc German thay thế. Người German vốn là sinh sống ở Đông Âu. Từ thế kỷ 4, họ lần lượt di dân đến Tây Âu. Trong đó có một bộ lạc gọi là Frank. Họ đầu tiên xây dựng một đế quốc ở nước Pháp có tên là đế quốc Carolingian vào thế kỷ 9. Chính thức thay thế thế lực La Mã ở Tây Âu. Nhưng mà chỉ trải qua 88 năm, họ thì giải tán. Tây Âu lại phân liệt thành nhiều chính quyền nho nhỏ. Nước Pháp là bộ lạc German xây dựng, nhưng mà tiếng Pháp là thuộc về tiếng Romanic. Tiếng Romanic thực ra là bắt nguồn từ tiếng Latin dung tục. Tiếng Latin vốn là ngôn ngữ chính thức của La Mã.